cháy xưởng mút xốp ở huyện Bình Chánh, nhiều tài sản bị thiêu rụi. Một xưởng mút xốp chứa nhiều vật liệu dễ cháy bất ngờ bốc cháy tại huyện Bình Chánh, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi. Ngày 19 tháng 6, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy xưởng mút xốp tại đường kênh 10, xã Tân Nhật, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi. Trong thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ cùng ngày, người dân phát hiện xưởng sản xuất nằm trên đường kênh 10 bất ngờ bốc cháy. Ngọn lửa bao trùm nhà xưởng, khói đen bốc cao hàng chục mét. Vật liệu trong xưởng phần lớn là mút xốp. Dễ bắt lửa càng làm đám cháy bùng phát mạnh. Người dân đã tiến hành chữa cháy tại xưởng nhưng bất thành. Đội chữa cháy khu công nghiệp Lê Minh Xuân phối hợp đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Bình Chánh điều nhiều phương tiện đến chữa cháy, đồng thời huy động nhiều máy bơm công suất lớn hút nước trực tiếp từ kênh đó để có thể dập tắt đám cháy. Hơn 17 giờ 30 cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Lực lượng chức năng tiếp tục cho vòi rồng phun nước vào bên trong xưởng dập tắt hoàn toàn. On June 19, Bình Chánh District Police, Ho Chi Minh City as investigating a fire at a farm factory on kênh 10 Street, Tân Nhật causing many property to be burned. Information around 3 p.m. On the same day, people discover that the factory local on the kênh 10 Street shouldn't count the factory, black smoke rose a dozen and the meter high. The metro and the factory a moonlight farm, which is easily flamed, causing the fire to the forward up the even more. People try to put out the fire on the spot in the unsuccessful. Cột khói bốc cao cả hàng chục mét, nghi ngút cả một vùng. Máy bơm công suất lớn đã được huy động để hút nước trực tiếp từ kênh đầu gần đó. Và người dân xung quanh cho biết thì nhà xưởng có diện tích là khoảng hơn 1.000 mét vuông. Và đám khói bốc lên nghỉ nghiệt từ đám cháy.